Đi thi IELTS gặp giám khảo đẹp trai nhưng khó ở. Where do people in your country often go on holiday? Well, people go to famous places like Dalat City. Everyone goes there. They don't go to the beach. Yes. They also go to the beach, like Vân Tàu and Nha Trang. Sao hồi đầu không nói vậy đó? Em tưởng ai cũng đi Đà Lạt giống em. Cái kết. Ví dụ vừa rồi là một trong những vấn đề mà các học viên của mình thường gặp trong Speaking Part 3. Vấn đề ở đây là gì? Cùng xem các câu hỏi sau đây được lấy từ bộ đề dự đoán của quý này nhé. Theo bạn, các câu hỏi này có cùng đặc điểm gì nào? Điểm chung chính là people. Những câu hỏi này đều hỏi về mọi người, có phải không? Mọi người thường đi đâu vào kỳ nghỉ? Mọi người thường làm gì vào lúc rảnh? Hay mọi người thường thích xem phim gì? Và hãy xem cách bạn Mon nhà mình trả lời nha. Mọi người đi Đà Lạt, mọi người nghe nhạc lúc rảnh, và mọi người xem phim ngôn tình Hàn Quốc. Trả lời như vậy không có sai đâu. Nhưng mà cách này sẽ khiến cho bạn, một là sớm hết ý để triển khai. Thứ hai là không thuyết phục được người nghe, vì đâu phải ai cũng nghe nhạc lúc rảnh hay là xem phim ngôn tình, đúng không? Và bây giờ hãy xem giám khảo Dudu trả lời thử nha. Where do people in your country often go on holiday? Well, from my observations, it depends on their individual preferences. While some people prefer the cool climate of a highland city like Dalat, others opt for a trip to a coastal town such as Vũng Tàu or Nha Trang. Additionally, many people in Ho Chi Minh City choose to return to their hometowns to unwind after a stressful time in the city. Trả lời như vậy có gì hay? Rất nhiều nha. Nào mình cùng phân tích. Thứ nhất, câu trả lời này không nói riêng về một ai hay một nhóm người nào mà xem xét từ nhiều góc độ. Có người thì thích không khí mát mẻ, có người thì thích đi biển và có người lại thích về quê. Như vậy bạn sẽ không bị giám khảo bắt bẻ là có chắc là ai cũng đi Đà Lạt không? Thứ hai, khi xem xét từ nhiều góc độ, bạn sẽ vận dụng được nhiều mẫu câu so sánh và tương phản. Ở đây mình dùng while là một câu phức xịn sò, dễ lụm ban 7 cộng trong grammar đó nha. Mọi người là một khái niệm rất là chung chung, mọi người là ai? Vậy thì mình phải làm cho đối tượng này càng cụ thể càng tốt. Cụ thể bằng cách mình chia ra theo tính cách của họ. Có người hướng nội, có người hướng ngoại. Người hướng nội sẽ thích ở nhà đọc sách, còn người hướng ngoại sẽ thích đi ra ngoài, tụ tập với bạn bè. Thứ hai, chia theo độ tuổi. Người trẻ thì thích làm gì đi đâu, người trung niên thì sao, và người già thì thế nào. Ít nhất là bạn sẽ có 3 câu để trả lời rồi đúng không? Tiếp theo nữa là chia theo giới tính. Mình có thể chia thành phụ nữ thì thích xem phim gì, nam giới thích xem phim hành động hay phim kinh dị, còn giới tính thứ ba thì họ thích xem phim gì. Ok. Một cách chia nữa đó là chia theo vị trí địa lý. Người ở miền núi thì kỳ nghỉ chắc là họ sẽ thích đi biển đúng không? Người ở đô thị thì sẽ thích những nơi gần gũi với thiên nhiên, còn người ở miền biển mình đoán là họ thích đi miền núi, đúng không? Cùng xem một ví dụ khác nha. What do people in your country often do in their free time? From my observations, people's pastimes probably vary in terms of age. As a young adult, I'm quite sure that the younger generation tends to prefer exciting outdoor activities like playing sports or meeting up with friends in public areas, while the middle-aged and the elderly would prefer to immerse themselves in something peaceful, such as being close to nature, practicing meditation or gardening. However, if I had to choose a certain activity as the national pastime, it would definitely be listening to music, which is favored by everyone, as there's always a music genre for each age group. Cách trả lời từ nhiều góc độ này sẽ giúp bạn mở rộng câu trả lời, qua đó bạn thể hiện được khả năng ngôn ngữ nhiều hơn. Và cũng chính cách này sẽ giúp cho bạn tìm ra được nhiều ý tưởng cho Writing Task 2 nữa đó. Nếu video này có ích cho bạn, hãy cho mình một subscribe để ủng hộ mình nhé. Mình sẽ tiếp tục ra thêm nhiều video phân tích các câu trả lời mẫu để cho bạn tham khảo trong quá trình ôn luyện IELTS nha. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.